Musk từng nói chỉ có Chúa mới tạo ra được động cơ tốt hơn thứ này. Câu nói đó không phải khoác lác. Hiệu suất đốt cháy của động cơ này đã tiệm cận giới hạn mà vật lý cho phép. Nhưng anh có biết điều phi lý nhất là gì không? Trước khi nó được chế tạo, không một ai trên thế giới tin rằng công ty này có thể thành công. Một công ty khởi nghiệp công nghệ ở thung lũng Silicon lại đi chế tạo động cơ tên lửa. Không ai đầu tư, không ai đặt kỳ vọng. Musk đã dốc toàn bộ số tiền bán PayPal vào đó. Tiền bị đốt nhanh như nhiên liệu tên lửa, nhưng chính công ty suýt chết đó đã tạo ra động cơ tên lửa có áp suất cao nhất lịch sử loài người. Áp suất buồng đốt của động cơ đạt 300 atmosphere, gấp 3 lần động cơ thông thường. 33 động cơ được lắp trên cùng một tên lửa và cùng lúc khai hỏa. Chỉ một động cơ phát nổ. Nó được gọi là Raptor. Rốt cuộc nó khủng khiếp đến mức nào? Hôm nay chúng ta sẽ tháo nó ra để xem cho thật kỹ. Trước hết hãy bắt đầu từ đầu. Động cơ đầu tiên mà SpaceX chế tạo có tên là Merlin. Không phải pháp sư Merlin, mà là một động cơ tên lửa thật sự. Nhưng bối cảnh ra đời của nó có thể khiến anh khó tin. Khi đó SpaceX nghèo đến mức gần như không còn gì. Musk tự bỏ tiền nuôi cả công ty. Tiền bị đốt nhanh như nhiên liệu tên lửa, vì vậy ông đưa ra cho các kỹ sư một mệnh lệnh chết. Hãy chế tạo một động cơ đơn giản rẻ nhất có thể. Chỉ có một yêu cầu như vậy, đùng được là được, đừng làm màu mè phức tạp. Vậy đơn giản nhất nghĩa là gì? Trước tiên chúng ta phải hiểu rõ động cơ tên lửa rốt cuộc hoạt động như thế nào. Thực ra nguyên lý không phức tạp. Bên trong tên lửa có hai bình chứa, một bình chứa oxy, một bình chứa nhiên liệu. Tại sao phải mang theo oxy? Vì lửa cần oxy mới cháy được. Giống như khi anh thổi vào đống lửa trại, ngọn lửa lập tức bùng mạnh lên, cùng một nguyên lý. Nhưng để oxy trở thành nhiên liệu dùng cho tên lửa, trước tiên phải biến nó thành chất lỏng, làm lạnh nó xuống âm 183 độ C. Thấp hơn nhiệt độ này, oxy sẽ chuyển từ khí thành lỏng. Nghe có vẻ cực đoan, nhưng thực tế là như vậy. Tiếp theo là phần nhiên liệu. Merlin sử dụng một thứ gọi là AP1. Nói đơn giản thì đó là dầu hỏa tinh luyện rẻ và dễ kiếm. Ở nhiệt độ thường, nó đã là chất lỏng. Sau khi động cơ khởi động, hai máy bơm đồng thời nén oxy và nhiên liệu dưa vào buồng đốt. Khi hai chất lỏng này gặp nhau, quá trình đánh lửa lập tức giải phóng năng lượng khổng lồ. Năng lượng đó chạy đi đâu? Nó chạy xuống dưới, bị ép qua cổ họng vòi phun, rồi tiếp tục được giãn nở và tăng tốc qua miệng phun. Cuối cùng phụt ra từ phần đuôi với tốc độ cực cao. Phụt ra càng nhanh, lực đẩy càng lớn. Đây chính là lý do tên lửa bay lên được. Mỗi một lực tác dụng đều có một phản lực cùng độ lớn nhưng ngược chiều. Đó là định luật 3 Newton trong vật lý trung học. Vậy, hai máy bơm này được dẫn động bằng gì? Bằng một thứ gọi là bộ sinh khí. Nói đơn giản, nó giống như một động cơ tên lửa mini. Khí áp suất cao sinh ra từ quá trình đốt cháy của nó, được phóng thẳng vào một tua bin. Tua bin quay và kéo trục chính quay theo. Trục chính đồng thời dẫn động bơm oxy và bơm nhiên liệu. Còn khí thải sau khi dùng xong thì sao? Nó được xả thẳng ra ngoài qua ống xả bên hông động cơ. Xong việc. Hệ thống này có một cái tên gọi là chu trình mở dùng bộ sinh khí, nghe có vẻ rất cao siêu. Nhưng thật ra thứ này có lịch sử từ tận năm 1944, chính là tên lửa V2 do Đức Quốc xã chế tạo trong Thế chiến II. Đó là quả tên lửa đầu tiên trong lịch sử nhân loại, thuộc loại tên lửa đạn đạo tầm xa. Kể từ đó, người Mỹ dùng hệ thống này, người Liên Xô cũng dùng hệ thống này. Các động cơ tên lửa trên toàn thế giới về bản chất đều có cùng một ông tổ. Thứ Musk cần là đơn giản nhất và rẻ nhất. Vì vậy ông đã chọn hệ thống này. Động cơ Merlin đã ra đời như vậy và đúng là nó hoạt động rất tốt. Cho đến tận hôm nay, Falcon 9 và Falcon Heavy của SpaceX vẫn đang sử dụng Merlin. Nó còn sẽ tiếp tục bay trong nhiều năm nữa. Nhưng vấn đề xuất hiện khi Musk bắt đầu chế tạo Starship. Ông nhận ra Merlin không còn đủ dùng. Starship không phải một tên lửa bình thường. Nó là công cụ tối thượng mà Musk tin rằng sẽ thay đổi số phận nhân loại. Merlin có thể đưa vệ tinh lên quỹ đạo, nhưng không thể đưa con người lên sao Hỏa. Vì vậy Musk lại giao cho các kỹ sư một mệnh lệnh hoàn toàn mới. Mệnh lệnh lần này hoàn toàn trái ngược với thời chế tạo Merlin. Ông nói, hãy chế tạo động cơ tên lửa phức tạp nhất trong lịch sử nhân loại. Tỷ lệ lực đẩy trên khối lượng phải cao nhất thế giới. Hơn nữa, phải dùng một loại nhiên liệu mới chưa ai từng dùng. 3 yêu cầu. Mỗi yêu cầu riêng lẻ đã là độ khó địa ngục. Khi gộp cả ba lại, đó chính là thách thức giới hạn vật lý. Đây chính là điểm khởi đầu của động cơ Raptor. Trước hết nói về nhiên liệu mới, Raptor không đốt dầu hỏa nữa, mà chuyển sang đốt methane. Tại sao phải đổi? Ở đây có một lý do rất quan trọng mà rất nhiều người không biết. Dầu hỏa là hydrocarbon chuỗi dài có cấu trúc phức tạp, nên khi cháy rất khó cháy sạch hoàn toàn, cháy không sạch sẽ để lại gì. Muội than, tức các hạt carbon màu than, sẽ bám lên thành trong của động cơ, càng tích càng dày với tên lửa dùng một lần rồi bỏ. Điều này không quan trọng, nhưng với Musk, dây là vấn đề chí mạng. Thứ ông cần là tên lửa có thể tái sử dụng nhiều lần, thậm chí một ngày phải bay nhiều chuyến. Nếu mỗi lần bay xong đều phải làm sạch muội than thì hoàn toàn không theo kịp nhịp độ và không thể thực hiện được. Methane thì khác, một nguyên tử carbon, 4 nguyên tử hydro, cấu trúc cực kỳ đơn giản. Khi cháy gần như không để lại cặn, giống như bếp gas trong nhà, đốt cả ngày mà đầu bếp vẫn sạch sẽ, gần như không còn gì sót lại. Đây là lý do Raptor chọn methane sạch và hiệu quả, phù hợp với tái sử dụng tần suất cao. Nhưng methane có một rắc rối ở nhiệt độ thường. Nó là chất khí, muốn biến nó thành nhiên liệu tên lửa phải làm lạnh xuống âm 182 độ C. Để trở thành methane lỏng, việc này phức tạp hơn dầu hỏa rất nhiều. Toàn bộ hệ thống lưu trữ và vận chuyển đều phải thiết kế lại. Nhưng sự phiền phức này là đáng giá. Nói xong phần nhiên liệu tốt rồi, giờ đến phần quan trọng nhất. Cách vận hành bên trong của Raptor hoàn toàn khác Merlin. Nó sử dụng một hệ thống gọi là chu trình đốt phân tầng toàn lưu lượng. Chỉ nghe tên thì có thể anh chưa thấy gì.
Nhưng khi biết hệ thống này phức tạp đến mức nào, anh sẽ hiểu vì sao trên thế giới chỉ có SpaceX chế tạo được nó. Chúng ta quay lại sơ đồ động cơ, bên trong Raptor methane lỏng và oxy lỏng sau khi đi ra khỏi bình chứa. Trước tiên đi vào các bơm chính riêng rồi trực tiếp đi vào các buồng đốt sơ bộ độc lập. Chú ý, đó là 2 buồng đốt sơ bộ độc lập. Một buồng xử lý methane, một buồng xử lý oxy. Còn tất cả các động cơ trước đây, hoặc chỉ có một tua bin ở phía oxy, hoặc trong rất ít trường hợp là ở phía nhiên liệu. Raptor là động cơ đầu tiên trong lịch sử nhân loại. Đồng thời có 2 buồng đốt sơ bộ và 2 tua bin, không có chiếc thứ hai. Nhưng vấn đề xuất hiện, methane tự nó không thể cháy. Oxy tự nó cũng không thể cháy, chúng phải được trộn với nhau mới có thể đánh lửa. Vì vậy, giữa 2 buồng đốt sơ bộ có một đường ống giao nhau, để một lượng nhỏ oxy chảy vào buồng đốt sơ bộ methane, đồng thời để một lượng nhỏ methane chảy vào buồng đốt sơ bộ oxy. Cứ như vậy, hai bên đồng thời được đánh lửa, tạo ra khí nhiệt độ cao, áp suất cao lao vào tua bin riêng của từng bên. Tua bin quay và dẫn động máy bơm tương ứng, đưa methane và oxy vào buồng đốt chính với áp suất cực cao. Nghe đến đây đã thấy rất phức tạp rồi đúng không? Nhưng vẫn chưa hết, khi động cơ Raptor khởi động, có một vấn đề bắt buộc phải giải quyết. Tua bin phải quay thì mới dẫn động được máy bơm phải hoạt động thì mới đưa chất lỏng vào buồng đốt sơ bộ. Buồng đốt sơ bộ phải cháy thì mới dẫn động được tua bin. Đây là một vòng lặp chết, vậy cú đá khởi động đầu tiên đến từ đâu? Câu trả lời là dựa vào bệ phóng để khởi động. Bệ phóng mới của SpaceX có thiết bị bên ngoài chuyên dụng, ép tua bin quay từ bên ngoài ngay khoảnh khắc động cơ khởi động, giúp nó bước qua nhịp đầu tiên. Đây cũng là lý do SpaceX gọi bệ phóng là Stage 0. Nó không chỉ là một nền tảng để đặt tên lửa, mà là một phần không thể thiếu của toàn bộ hệ thống phóng. Bây giờ nói đến 2 điểm then chốt nhất. Thứ nhất, khí thải của Merlin được xả ra ngoài qua ống xả, đó là chu trình mở. Raptor không có ống xả, khí sinh ra từ buồng đốt sơ bộ đều được giữ lại bên trong hệ thống, cuối cùng đi vào buồng đốt chính để tiếp tục tham gia đốt cháy. Đây gọi là chu trình kín, không có bất kỳ năng lượng nào bị lãng phí. Tất cả đều được dùng để tạo lực đẩy. Đây chính là lý do hiệu suất của Raptor có thể tiệm cận giới hạn vật lý, nhưng đồng thời điều đó cũng có nghĩa là áp suất bên trong hệ thống cực kỳ khủng khiếp. Toàn bộ hệ thống là một bình áp suất cao bị bịt kín, không có bất kỳ cửa xả áp nào. Đây cũng là một lợi thế lớn khác của methane khi làm nhiên liệu, bởi vì khí thải từ buồng đốt sơ bộ cũng phải tuần hoàn vào buồng đốt chính. Nếu dùng dầu hỏa cặn carbon sẽ nhanh chóng đầu độc toàn bộ hệ thống, chỉ trong vài giây là hỏng hoàn toàn. Thứ hai, trong hệ thống của Raptor methane và oxy không có bất kỳ đường ống nào đi thẳng trực tiếp vào buồng đốt chính. Toàn bộ methane đều bắt buộc phải đi qua buồng đốt sơ bộ methane trước, toàn bộ oxy đều bắt buộc phải đi qua buồng đốt sơ bộ oxy trước. Đây chính là ý nghĩa của toàn lưu lượng. Toàn bộ lưu lượng đều phải đi qua buồng đốt sơ bộ, không có ngoại lệ, không có đường tắt. Làm như vậy có lợi gì? Khi methane và oxy đi vào buồng đốt chính, chúng đã không còn là chất lỏng nữa, mà đã được buồng đốt sơ bộ gia nhiệt và tăng áp thành khí nhiệt độ cao. Áp suất cao phản ứng đốt cháy giữa khí với khí, hiệu quả hơn rất nhiều so với phản ứng giữa lỏng với lỏng. Năng lượng được giải phóng nhiều hơn, quá trình cháy hoàn toàn hơn, lực đẩy lớn hơn. Mark nói hiệu suất của phản ứng này vượt quá 99%, đó là mức cao nhất mà vật lý cho phép. Ông nói chỉ có Chúa mới có thể làm tốt hơn, nhưng cái giá phải trả là gì? Cái giá chính là hệ thống này phức tạp đến mức chạm ngưỡng giới hạn. Chính Musk từng nói, việc đánh lừa động cơ Raptor giống như đang nhảy một điệu song vũ cực kỳ chính xác. Hệ thống methane và hệ thống oxy phải luôn giữ được sự đồng bộ hoàn hảo. Bất kỳ bên nào nhanh hơn hoặc chậm hơn một chút, dù chỉ là một sai lệch rất nhỏ, toàn bộ động cơ hoặc sẽ nổ tung ngay lập tức, hoặc linh kiện sẽ tan chảy trong chớp mắt. Không có trạng thái trung gian, không có khoảng đệm an toàn. Đây chính là lý do trên thế giới chỉ có SpaceX chế tạo được nó, bởi vì không ai dám thách thức ngưỡng giới hạn này. Vậy Raptor rốt cuộc mạnh đến mức nào? Động cơ Raptor thế hệ thứ hai có lực đẩy ở mực nước biển là 230 tấn. Đây không phải là động cơ mạnh nhất của nhân loại, danh hiệu đó thuộc về động cơ từng đưa các phi hành gia Apollo lên mặt trăng. Đó là động cơ F1 trên tên lửa Saturn V. Lực đẩy của F1 lớn hơn Raptor hơn 2 lần. Nhưng F1 là một con quái vật khổng lồ, lớn đến mức có thể đỗ cả một chiếc xe Jeep bên trong. Còn Raptor thì sao? Cao 3 m, dương kính vòi phun 1,5 m. Nấu gọn và chắc chắn chính nhờ kích thước này SpaceX mới có thể nhét 33 động cơ Raptor vào đáy booster Super Heavy đường kính 9 m và cho chúng khai hỏa cùng lúc. Hơn nữa, Raptor chỉ nặng 1.600 kg. Thử so sánh, động cơ cung cấp sức mạnh cho tàu con thoi và tên lửa mặt trăng S-25. Lực đẩy chỉ có 190 tấn, nhưng lại nặng tới 3.200 kg, tức nặng đúng gấp đôi Raptor đợt, trọng lượng nhẹ hơn. Tỷ lệ lực đẩy trên trọng lượng của Raptor là cao nhất trong tất cả các động cơ tên lửa hiện nay. Không có đối thủ thứ hai, bí mật đằng sau điều này chỉ có một, đó là áp suất buồng đốt 300 atmosphere. Thử so sánh, áp suất buồng đốt của Merlin là 100 atmosphere, Raptor cao gấp 3 lần Merlin. Áp suất càng cao, lực đẩy chuyển hóa ra càng lớn. Cùng một thể tích có thể tạo ra lực đẩy mạnh hơn, nên động cơ tự nhiên có thể làm nhỏ hơn và nhẹ hơn. Nhưng Musk nói, sự tiến hóa của Raptor vẫn chưa kết thúc. Ông nói trọng tâm công việc tiếp theo không phải tiếp tục nâng cao hiệu suất, mà là làm cho động cơ đơn giản hơn, rẻ hơn và sản xuất hàng loạt nhanh hơn. Ông có một câu nói nổi tiếng, linh kiện tốt nhất chính là linh kiện không tồn tại. Đây là cốt lõi trong tư duy nguyên lý đầu tiên của ông. Quy trình thiết kế của ông là như thế này. Bước 1, chất vấn lại toàn bộ yêu cầu thiết kế, ném bỏ tất cả các quy tắc vô lý. Bước 2, xóa bỏ toàn bộ linh kiện không cần thiết. Và ông còn nói, nếu sau khi xóa xong anh không bị buộc phải thêm lại ít nhất và những thứ đã bỏ đi,
thì chứng tỏ anh xóa vẫn chưa đủ mạnh tay. Bước 3 là tối ưu hóa, bước 4 là tăng tốc, bước 5 là tự động hóa. Từ Raptor thế hệ 1 đến Raptor thế hệ 2, chúng ta đã có thể thấy tư duy này đang phát huy tác dụng trên phiên bản động cơ mới. Các đường ống và dây dẫn lộ ra ngoài đã ít đi rõ rệt. Musk nói ông muốn tích hợp toàn bộ các ống nhỏ và bó dây rời rạc vào những cấu trúc lớn hơn, dùng hàn thay cho kết nối bằng bu lông và mặt bích. Ông nói nếu tích hợp đủ tốt, thậm chí có thể tháo bỏ trực tiếp lớp tấm chắn nhiệt bên ngoài. Loại bỏ được bất kỳ linh kiện nào cũng đồng nghĩa nhẹ hơn, rẻ hơn và dễ sản xuất hơn. Điều này đối với bay vũ trụ bền vững là cực kỳ quan trọng. Vậy tại sao lại cần nhiều động cơ như vậy? Starship chẳng phải đã có thể tái sử dụng rồi sao? Điều này liên quan đến tham vọng thật sự của Musk. Thứ ông muốn không phải là một quả tên lửa có thể tái sử dụng, mà là cả một hạm đội, ít nhất 1.000 tàu Starship vận hành liên tục, qua lại giữa trái đất và sao Hỏa, qua lại giữa trái đất và mặt trăng, thậm chí dùng để vận chuyển siêu nhanh giữa hai điểm bất kỳ trên trái đất. Ông muốn biến Starship phổ biến như máy bay thương mại ngày nay, bay thường xuyên như vậy và rẻ như vậy. Musk nói ý nghĩa lịch sử của Starship không thua kém những con thuyền buồm đầu tiên vượt đại dương của nhân loại. Những con thuyền buồm đó đã kết nối các lục địa trên trái đất, mở ra một kỷ nguyên mới cho văn minh nhân loại. Còn Starship sẽ kết nối toàn bộ hệ mặt trời. Đó chính là ý nghĩa tồn tại của động cơ Raptor. Nó không chỉ là một động cơ mà là bước đầu tiên để nhân loại tiến tới nền văn minh đa hành tinh, từ tên lửa V2 năm 1944 đến Raptor ngày nay đang tiến sát giới hạn vật lý. Nhân loại đã mất 80 năm, cuối cùng mới chế tạo ra được. Nhưng vũ trụ chưa bao giờ khiến mọi chuyện liền trở nên dễ dàng. Liệu Musk có thật sự thực hiện được mục tiêu này không? Có lẽ câu trả lời nằm trong khoảnh khắc đánh lửa tiếp theo. Anh nghĩ nhân loại cuối cùng có thể trở thành nền văn minh đa hành tinh không? Hãy cho tôi biết suy nghĩ của anh ở phần bình luận. Đừng quên đăng ký kênh, bấm theo dõi để cùng người vũ trụ khám phá những điều hay của vũ trụ trong số tiếp theo.